Hi everyone, this is Trina. I am at home. As you can see, my beautiful Christmas tree. I am getting ready for the holidays. And since it's the holidays, I want to wish you all a wonderful, happy holidays with your friends and family. And just want to say thank you for all the love and support that you have given me throughout the years, and I really appreciate it. Without your love and support, I wouldn't be here today. Trina, cảm ơn quý vị, các bạn đã ủng hộ và thương Trina suốt những năm qua. Nhân dịp Giáng sinh đến, Trina muốn nói một lời cảm ơn đến quý vị, các bạn đã ủng hộ cho Trina. And chúc quý vị một Giáng sinh an lành, vui vẻ bên gia đình. Merry Christmas and Happy Holidays.